Biết đéo đâu, nè, ông này hồi xưa đi uống đi nè. Nói là bảo bốc phốt uống đi đéo uống lúc nào cũng bỏ trốn. Vô đi em. Uống một tí thôi cho vui. Đây. Uống một tí thôi cho vui mà cũng ấy thôi. Ngày này uống vui cho tí. Không uống, bạn mỗi người uống một tí. Thằng nào trả vào tính mang về. Đúng không? Đây là thằng nào? Thằng nào cũng ai mang chai bia về. Nào, rồi á. Hôm nay ngày nghỉ đi vui chơi giải trí vui vẻ nhá. Đi bên đi. Ôi. Đẹp vãi, nhìn kìa. Mà làm sao nhìn ra đẹp luôn. Ở đây tôi chụp được trên Nam San đấy cũng gần đây. Nhìn đây. Wow. Wow. Từ bé đến lớn rồi tôi chưa thấy quả to này. Nó xa lắm, chắc định đi là kéo về đâu. Không bị điên, mai tôi đi làm sáng mai quả làm rồi. Làm nó chửi mặt rồi. Kéo về được đấy. Đây ạ, đôi này không bảo 8 triệu á. 8 triệu ở Việt Nam bán. Ở Nam thằng anh bán bao nhiêu? Ngoài này là ngoài bao nhiêu? Quay nhanh. Ui vãi luôn. Wow, to. Wow. Vẫn vướng cây mà. Mỗi nước 15. Không nước cho bọn. Nhiều, đâu nước hả? Chứ còn Đà Nẵng tôi xem. Đâu. Cái đâu to này à? Cái quả to nó to nào? Đây là quốc tế quá. Ui thì đẹp quả rồi. Con trứng. Ui chết đi nữa. Sao đó nè. Wow. Wow. And now into the new millennium. Mua chỗ một tí các bạn cũng hay buồn. Có không sao hả?
Tôi là đầu bếp đây ở đây ai? Tôi đầu bếp tôi chỉ nhận làm khẩu quán rồi nhá. Tôi làm hôn được 1-2 quán nhưng mà chủ yếu là toàn là bếp. Đầu hết tất cả. Hai, vừa nấu nhá, vừa rang, vừa nấu vừa rửa chứ không phải là nguyên chỉ rửa bát thôi. Nấu xong rồi chạy ra rửa bát thì mẹ dạy đủ ra. Thôi cắt hát xem này.